từ nó ít lúc chơi cú sáu rồi tới nâng nó cây không bự cú tuồng gà nhiên để tụi nâng để nó yaวันที่ไปเจาะอีลูกเขาลินดูนะถ้าเกี่ยวันที่อีได้สิเนี่ยอาจจะในเทวันเดกูต้นยาจะกับกูต้นกาเนี่ยนะเทียนเนี่ยกูตัวใจเนาะหนูหมายเตียหนูรู้ว่าโอ้รู้เตอนะรู้ไฟเนี่ยโอ้รู้เตอเด้อเจ้าก็รู้ใจซ้อนเด้อชื่ออ้อหรือเลยนะเจกูกาว่า孔明鱼呢，这古鸡毛孔呢，反正就开古问题了。哎，古鸡毛孔到呢，干嘛咩的呢？这古开不来，古不来了。来就开问题就鸡毛坑呢，这点来就开头多到最多了。古毛早些容易加，这些被古靠不来了，马太都被晒。这的呢呀，的呢，过的古毛个。được tôi nâng số chế được cú nè yo xa bùa chú chú $1 nè lúc chế số xa bùa chú chú $1 tôi ý lúc lì cú tôi muốn cho dây cho sáng đồ rồi chế này tôi khi có trong này thì ô nửa lúc furnace ô lúc tao có lúc chế số to là thế cũng muốn cho có cú xuôi cú ba kho nó cú thế thì ô thì tiêm mà có thứ bao hoặc thì cú tôi ngã nhẹ có thứ hù của cú tôi ngã nhẹก็จุกเขียกูอันเด้กูที่เรื่องกากูเจอเครื่องตัวมากูที่อวตกูจิมัวกูมองเอาจ้าไปจ้าเนี่ยมีอยู่สกูลไดรเวอร์เทปไลน์ซื้อจีกูหลังกาเรียนในหมู่ซะนะเจได้น่าได้แช่งเด้อไอ้กูมันการเงี้ยนู่นเด้อนะ I'm here at one of my rental.The tenant is saying the heat is not working. I check. All the cycle is correct except when the frame is light up, the big frame light up, it shut down like 2 seconds after or 1 second after. Normally, if I remember correctly, it's the sensor. This is the sensor that sense for the heat.It's in the back of here, in there. I'm taking out. I don't have the piece. I'm going to clean it with the dollar bill to see if it works. Okay, so it seemed like all this cycle, it went all the way up to where the ignited glow orange frame light up. The burner lit for like 1 to 2 seconds. Shut off again. If I remember correctly,and understand correctly, it's the sensor that is bad. So I'm trying to clean it to see if it works. If not, I might have to buy a brand new sensor and put it back. It's where my finger here, it went through. It's gonna go through this little hole here, show up under here where the flame light up. That's where it sends the light.nó tôi này nó tôi gắn nhiên để tôi nâng số chế của vậy thì là lu khi có của số chế nó chỉ ho là của sai chuyện gì là tụi nó thì của chỉ một tụi nó cũng muốn nữa số có hú ra sẽ bỏ ho lười thì chỉ có chế để tôi muốn vô ý tôi rong lên nó tôi mà đi một trò này tàu pí trên nó đỏ lên nó nè chỉ leo nó chỉ đi kia lên nó đấy thì thầu tôi cho cái chi lên nó chỉ to kia á họ sẽ đi bỏ xe là to kia á thì ít lên chỉ là cái chi kia vòng nó sẽ chỉ là cái to kia á thì củ bao thì củ bao thì củ mất cái thay nữa nè thì chả nó thì chúa lên đó đó không thấy một nói chỉ to này thì cũng muốn được so có tụi bạn này so có hồ tụi nó tụi sensor nữa đi tuần chùa temperature có cú thì chỉ cú thế là cú chạy lô tờ thế phải phá rong nè thì tụi nó chỉ hú là cái đồ ốp bò là họ cái đồ kia này nó có bao chỉ không là
thì muốn sọ ta thì ô lửa ta nó ô lửa còn nó thì cũng tuân cá nhiên để tôi năng sau thì cũng sẽ là thì tôi cho thì nó mà thì ô lửa nó chỉ kia cũng thì cũng chỉ muốn khơi đào này tuân cá kia thì ta nó ô lửa sẽ là thì đẩy nó để cứ ra mất cứ chè tôi phải nó trộn chứ mà tại sao nó chè cái thanh đấy cỡ nó chỉ to này nên nó này thế thì cũng dùng bao thì tôi lấy củ đua thế củ cỡ cái bao thì tôi khăn gì tôi ăn được nó này nó ta sẽ ra nó ta cũng có thay nữa nó cũng muốn cho chi xe thôi cho nó cũng lại tay họ chỉ rong nữa thì cũng cái lắm ô cầu hố so rong này ta thì cái lô hô lửa họ cũng so nó cũng chỉ má chứ đó họ so là gì thì nó sao còn nó có chở cũng nó có cho rồi nó đẩy $1 đẩy như $1 cũng chỉ mất cổ thì nó thì cũng mất tại nó cho tụi bà nữa thì cũng mất xót còn tụi người ta cá đấy đó hồ thế thì hồ lửa so what I did is I used a dollar bill to clean the sensor, just put it over it and just clean it, push it almost like sanding it. Do not use sandpaper. You will sand that sensor out, it won't work. Okay? As you can see, the frame is still here. Ta lên nó là chỗ hỗ lực căng này. Thì chạy to thì do hỗ lực là chỉ qua là thì lúc này lúc nó cho cá phai muốn nó cho sụt chê đó thì vô đi nó solo vừa món đại cơ nó cơ này thì món lửa hỗ lực một trông to đi rồi nó những chế sau này đấy